thoát trôi qua mà lãng ngỡ như mới hôm qua, đôi đầu chung bóng. Vẫn ngôi chùa này năm xưa vắng lặng, điệp đến tìm lãng mong nối lại đời đau cách lánh, em không thể quay về. Vẫn nhớ những kỷ niệm xưa khi tan trường ta chung bước. Điệp nói lúc ra trường sẽ đi bán thịt heo. Dù cho cuộc đời có vất vả gieo neo, Điệp quyết làm giàu cho Lan được hạnh phúc. Vậy mà giờ đây Điệp âm thầm tìm quên lãng, bỏ mặc mình lãng thương ai biết đi tìm. Con ơi, đã bao năm qua thầy gà trống nuôi con không quản ngày đêm mưa nắng. Đến hôm nay con đã khôn lớn, thầy lại lo kiếm cho con có một đức ông chồng. Làm sao cho xưng lễ tơ hồng. Thầy không thích dai ta vì thầy lo nó chỉ làm cho con khổ, và thầy chỉ thích dai tây vì nó cho con được sung sướng nâng niu. Nghĩ thì nhiều mà nói chẳng được bao nhiêu, thầy đành chỉ có vài điều cùng con cho con hiểu. Mấy có hiểu không? Cô ơi, cô nằm ở bên trong nhà, cô nghe chăng những lời của thằng con trai mà cô rất mực yêu thương, và người vợ đã dốc lòng chăm cụ mấy tháng trường, giờ chỉ còn da bọc xương gầy sơ xác. Cô ở trong nhà, nếu mà nghe được khóc nào nùng của người vợ thương chồng và của đứa con trai. Cô nằm mấy tháng nay gầy yếu và hõm hem, cô nằm bẹp ly bì thì tiếc gì mà không đi. Cụ ơi, cụ Vòng ơi, cụ cứ ngồi yên để em rước cụ về với tổ tiên. Gấm trăm thương ngàn nhớ quá. Cụ ơi, sống gửi thác về. Xin cụ đi cho xuôi chèo mát mai, rồi cụ về cụ phù hộ độ trì cho các con. Cụ ra đi mà thanh thản, rước cụ về mà tây phương. Khoan lại hô khoan, xin cụ Vòng là cứ ngồi yên. Dặm ba ngày nữa khoan số, có bao nhiêu của cải khoan lại hộ khoan, cụ chia đều cho vợ khoan khoan số khoan. Tiền lẻ thì cụ chia khoan số, tiền chặn thì cho em khoan khoan số khoan. Cụ đã cho thì đừng có tiếc, cho to rồi thì đừng có suýt xoa khoan số khoan. Di chúc đây xin mời cụ ký khoan số, cho yên lòng và con. À!
Ôi trời ơi, đến bến rồi. Ngồi im mệt thuyền. Đến bến cụ ơi, thuyền à, đến bến cụ ơi. Ngồi im mệt thuyền. Để chết lần nữa. Đến bến cụ ơi, thuyền à, đến bến cụ ơi. Đến bến cụ ơi, thuyền à, đến bến cụ ơi. Còn xin gác mái giữa cụ vong lên bà đi về Tây Trúc ai.